mừng các bạn đã đến với kênh Hoàng Phi Sơn Xe. Thì hôm nay Phi xin chia sẻ về một chủ đề, đó là làm sao để đánh bóng xe của bạn. Thì các bạn hãy nếu các bạn đang không hiểu hoặc không biết về cách để làm mới chiếc xe của các bạn, cũng giống như là chưa biết cách để làm sao đánh bóng xe bạn, thì đây là video dành cho bạn. Sau đây là một số dụng cần thiết dùng để đánh bass. Đây, một chai dầu đen, một chai dầu trắng nha, một máy bắt bóng và một máy bắt phá. Cái này thì là lông cù. Nếu các bạn kiếm gần chỗ mình không có thì có thể inbox cho Phi. Cái này thì thường khi các bạn mà sơn xong thì nó sẽ có bụi và nhiều, có đôi khi là nó sẽ bị chảy. Bởi vậy mình phải cần phải quýnh bát lại để cho nó giảm bớt những cái bụi và chảy đó. Thì khi các bạn quýnh bát lên thì món đồ nó cũng trở nên đẹp hơn. Thì khi chạm bass, bạn nên sử dụng hai loại nhám là loại 1.200, 1.500. Nếu như các bạn mới biết quýnh thì có thể bo lại thêm nhám 1.800 hoặc 2.000 để cho nó đỡ sọc hơn, các bạn quýnh nó sẽ lẹ hơn. Thì sau khi các bạn đã chà qua một lượt cái nhám 1.200, các bạn hãy lấy khăn lau lại. Cái khăn lau lại thì khi nó khô, bạn có thấy được là cái chỗ nào của nó còn sót, mình chà chưa có hết. Thì sau khi mà các bạn lau xong thì những cái hột bụi mà trong quá trình các bạn sơn nó sẽ hiện ra, và mình sẽ lấy với nhám 1.200 mình bo lại những cái chỗ hột bụi đó cho nó thiệt là tỉ. Hoặc là trong quá trình bo thì các bạn bo với nhám nó bị xót thì các bạn bo lại những chỗ đó cho nó láng tuyệt đối, nó không có còn một hột bụi hoặc là
bất cứ cái gì trên bề mặt. Nhiều khi chảy rồi các bạn cũng phải bo lại cho kỹ để cấp mà các bạn quýnh bát lên thì nó sẽ không có bị bụi và món đồ nó trở nên đẹp hơn, nó không có lỗi. Cái này là đi quay ngang vậy các bạn dễ thấy không? Thì sau khi các bạn đã bo hết bằng giấy nhám 1002 để cho hết bụi và cũng như là mấy dấu chảy đồ nó đã hết rồi á, thì các bạn hãy lấy 1.500 và các bạn kiếm cái gì, cái bề mặt nào đó để các bạn chà cho nó mòn ở tờ nhám 1.500. Thì khi đó các bạn cắt mà các bạn đánh bát nó sẽ dễ hơn. Chứ nếu mà các bạn xài nhám 1.500 lớn thì sau khi quýnh bát á, trong cái đồ nó sẽ có sọc của cái tờ giấy nhám 1.200, nó sẽ không hết, và đồng thời sọc nhám 1.500 nó cũng rất lớn, thì khi đó bạn quýnh lên nó cũng mờ và nó không có bóng nữa. Rồi các bạn bo lại với nhám 1.500 mà đã được chà mòn cho thật kỹ. Các bạn nên lưu ý thì khi mà các bạn bo lại với nhám 1.500 thì các bạn hãy chịu khó bo cho thật kỹ. Tại vì nếu như các bạn bo không kỹ thì lúc mà các bạn đánh lên món đồ nó sẽ không có được đẹp. Thì sau khi mà các bạn đã chà nhám qua như thế này, món đồ đã mờ hết như thế này, đúng không? Rồi các bạn sẽ dùng khăn lau cho thật là khô nước. Rồi. Tiếp theo là các bạn sẽ dùng đến bát 1.200. Nếu như bạn nào mà ở nhà mà quýnh cho xe mình á, mà không có sử dụng hết một cái lon như vậy á, thì các bạn có thể liên hệ cho Phi ở cái đường link bên dưới. Thì khi đó Phi sẽ chia lại cho anh em vừa đủ để anh em đánh chiếc xe của mình. Các bạn dùng cọ và các bạn bôi đều cái bát 1.200 lên trên cái bề mặt mà các bạn đã chà rồi. Tiếp theo đó là các bạn dùng máy để đánh phá. Đánh phá thì có nghĩa là cái này là cái lông cù đó các bạn. Đó, các bạn gắn vào bánh. Lưu ý khi các bạn gắn vào bánh thì các bạn hãy gắn cho thật ngay tâm để giúp cho các bạn đánh nó sẽ đỡ mỏi tay hơn. Nếu như các bạn gắn mà không ngay tâm thì khi đó cái máy nó sẽ rất là giật và các bạn đánh nó sẽ rất là mỏi tay. Và khi các bạn đánh, các bạn cần phải lưu ý đối với những bạn
không biết gì về nghề sơn thì các bạn hãy đánh theo chiều kim đồng hồ, có nghĩa là cái máy nó sẽ quay như vậy nha. Thì các bạn hãy để theo cái mặt của món đồ như vậy nhé. Các bạn hãy lưu ý là khi các bạn đánh, các bạn hãy nhìn vào món đồ để xem là cái sập giấy nhám nó đã hết chưa. Và đồng thời đó thì đối với những bạn không biết gì về nghề sơn á, thì các bạn hãy nên dùng một cái món đồ cũ để các bạn đánh tập vợt trước. Tại vì đánh bằng máy như vậy á, mỗi khi mà nó bị giật máy á, thì là món đồ của bạn sẽ bay mất tiêu luôn, và nó sẽ dẫn tới là nó thiệt hại cho bạn. Vì vậy khi các bạn chưa rành về nghề thì các bạn hãy nên chọn những cái món đồ bỏ đi đó, là các bạn tập đánh trên những món đồ đó. Khi nào mà các bạn cảm thấy mà đánh ok rồi thì hẳn thực chiến trên cái món đồ mình cần làm, để giảm thiểu tối đa cái thiệt hại mà của trong quá trình đánh bắt mang lại. Tiếp theo đó là sau khi các bạn đã đánh bắt phá hết toàn bề mặt, các bạn đã chà, thì tiếp theo là các bạn sẽ dùng tới bát sữa. Các bạn hãy bôi lên đều cái bề mặt các bạn vừa quýnh nhé. Và sau đó là các bạn hãy dùng máy để bắt bóng. Thì cái bóng này bạn thì cái lông bóng này khi các bạn bắt bóng này nó cũng giống như các bạn lúc bắt phá, và các bạn cần tập trung vào lúc đánh. Tại vì những cái món đồ này là món đồ đã gần hoàn thiện rồi và cũng sắp giao cho khách rồi. Nếu như các bạn không tập trung trong cái quá trình mà đánh bóng đó, thì các bạn sẽ làm hư món đồ và các bạn phải làm lại rất là mất thời gian. Thì sau khi các bạn đã bắt bóng qua như vậy, tiếp theo thì các bạn sẽ lao lại với dầu đen nhé. Cái dầu đen này á, nó có tác dụng là giúp giữ cái để đồ quýnh bóng của các bạn nó sẽ lâu hơn và nó sẽ không bị lưu sau cái quá trình mà các bạn về các bạn rửa xe. Trước tiên á, rồi các bạn sẽ chấm cái dầu đen lên như vậy. Các bạn dùng một cái khăn mịn, các bạn lau đều cái dầu đen lên bề mặt. Và tiếp theo đó là các bạn hãy dùng một chiếc khăn 3M. Các bạn nên lưu ý là những chiếc khăn này các bạn phải bảo quản thật tốt. Tại vì khi trong khăn có cát thì các bạn lau lên nó sẽ làm xước cái món đồ của các bạn. Thì trong quá trình lau như vậy, các bạn phải lau cho thật kỹ trong những cái cạnh như vậy
Tại vì những cái cạnh như vậy á, khi các bạn vác lên xe thì nó sẽ nằm khuất ở trong và các bạn rất là khó lau lại. Đồng thời đó thì trong những cái lỗ ốc này thì trong quá trình các bạn đánh cái bột bát và bát bóng nó sẽ văng vào đây, thì các bạn phải cần lau cho kỹ. Vậy là hôm nay Phi đã chia sẻ cho các bạn về cách đánh bóng một món đồ như thế nào. Thì nếu các bạn cảm thấy video hay, các bạn có thể nhấn nút đăng ký bên dưới, cũng giống như cho Phi xin một nút like. Hoặc nếu như video còn thiếu sót gì thì các bạn có thể nhấn nút like và để lại comment bên dưới để giúp Phi cải thiện hơn trong những cái video tiếp theo. Đồng thời đó các bạn có thể chia sẻ video này với bạn bè hoặc là đồng nghiệp trong ngành sơn. Phi xin chân thành cảm ơn các bạn đã xem qua video của Phi. Chúc các bạn có một ngày làm việc thật là vui vẻ và thành công hơn trong cuộc sống. Vâng, xin chào, hẹn gặp lại các bạn.